Hương hay nói, có tiền mua tiên cũng được. Quả thực tiền khiến ta giàu sang phú quý, hưởng thụ cuộc sống. Tiền giúp ta giải quyết được nhu cầu về vật chất và một số nhu cầu về tinh thần. Cũng có câu, tiền không mua được tất cả, bởi có những thứ không lệ thuộc vào vật chất thì có tiền cũng chẳng mua được, đó là thời gian, tri thức, lòng người và sức khỏe. Tôi thấy một số người rất giàu có, cuộc sống của họ đầy đủ tiện nghi, trên người toàn đồ hàng hiệu, thức ăn toàn những món ngon cao cấp, nhưng khi tôi hỏi họ có hạnh phúc không, thì câu trả lời là không. Họ nói, mỗi ngày họ phải chịu áp lực rất lớn từ công việc, hết giờ làm việc ở công ty họ lại phải tiếp khách hàng, khuya về tới nhà với cơ thể đầy mùi rượu và sự mệt mỏi. Đôi khi lại không được sự thông cảm từ gia đình. Một người khác lại bảo, nhà tôi nhiều tiền thật, nhưng tôi luôn phải đem tiền đi trả nợ cho các sòng bài, vì một người nào đó trong gia đình họ. Bề mặt càng lớn thì bề trái càng rộng, đồng tiền có sức mạnh to lớn đến mấy thì nó chỉ là phương tiện, trách nhiệm của chúng ta là phải sử dụng phương tiện như thế nào để có hiệu quả tốt nhất. Nên người xưa đã chỉ dạy tuyệt đối không đến hai nơi khi có tiền. 1. Sòng bạc, cờ bạc có trăm điều hại mà không có lấy một điều lợi. Một khi đã bước chân vào sòng bạc thì muốn dứt ra là vô cùng khó, bởi nó thể gây nghiện. Nếu may mắn thắng thì sẽ khơi dậy lòng tham của con người muốn có nhiều hơn, và nhiều hơn nữa. Còn nếu thua thì tâm lý ức chế nuốn gỡ, muốn lấy lại những gì đã mất, nhưng nào ngờ càng gỡ càng thua, càng lún sâu không thoát ra được. Cô Tuyết là nông dân ở một vùng quê nghèo ở miền Tây, nhà chỉ có 2 công đất nên cô phải đi làm mướn để kiếm thêm thu nhập. Ngày nào có công việc như làm cỏ, cắt lúa hoặc hái ớt thì tiền công được 100 hoặc 150.000 đồng. Ngày nào không có việc cô hái rau đem ra chợ bán, tiền bán được cũng chỉ đủ để mua thức ăn cho gia đình. Do hoàn cảnh khó khăn nên con gái của cô phải nghỉ học sớm. Cô nghe theo lời giới thiệu của người họ hàng xa. Khi cháu được 16 tuổi cô cho con gái lên thành phố để đi làm. Cô nghĩ cho con đi làm công nhân, có nhập ổn định, con cũng được tới môi trường tốt hơn, thì tương lai cũng sẽ tốt hơn cô. Dù rất thương nhớ con nhưng cô cũng ráng chịu đựng. Lúc con mới đi cô thường xuyên hỏi thăm con nhưng lâu dần rồi cũng quen. Sau 2 năm làm việc, con gái gửi tiền về cho cô mỗi lúc nhiều hơn. Có một lần gửi về cho cô đến 300 triệu đồng. Nó bảo là tiền rể dành mấy năm nay, kêu cô sửa lại ngôi nhà, và cô cũng mua thêm được 3 công đất. Lúc này cuộc sống cũng thoải mái hơn. Cô cũng không còn phải đi làm mướn như trước đây nữa. Cô bắt đầu bài bạc và đánh số đề. Mấy lần cô trúng số cũng có khoe với con gái. Về sau càng chơi càng thua, càng gỡ càng lún sâu. Mỗi lần gọi điện cho con gái cũng chỉ kêu con gửi tiền về, chẳng còn quan tâm hỏi thăm công việc và cuộc sống của con như xưa nữa. Vì kiếm tiền để trả nợ cho mẹ mà con gái của cô ban ngày làm công nhân, ban đêm phải tiếp khách ở quán bar. Cô đâu biết rằng chính cô đã hủy hại cuộc đời của con gái mình. Do nợ quá nhiều buộc cô phải bán hết 5 công đất, ngôi nhà đang ở cũng đem cầm cố đi vay tiền để trả nợ. Lúc bấy giờ dịch bệnh lại ập tới, con của cô bị thất nghiệp, lại không thể về quê. Khó khăn trăm bề, cuộc sống của cô càng thêm bế tắc, cũng nhờ vào ban từ thiện cho thức ăn hoặc rau cải mà cô sống được qua ngày. Cô nói, phải chi trước đây cô biết tiết kiệm, không cờ bạc, số đề thì bây giờ sẽ không phải khổ. Nhưng tất cả đã quá muộn, nên nhớ, từ xưa tới nay, cảnh tượng vì đánh bạc mà gia đình đổ vỡ, vợ con ly tán nhiều không kể xiết. Bởi nếu chỉ mãi ăn không ngồi rồi hay ngồi mát ăn bát vàng thì đến cuối cùng không hủy hoại gia đình thì cũng tự hủy hoại chính bản thân mình. Bởi thế người xưa có câu, cờ bạc là bác thằng bần. Quả chẳng sai chút nào cả, biết thế hãy tránh xa kiếp đỏ đen. 2. Trốn ăn chơi trụy lạc. Bạn có tiền, bạn hoàn toàn có quyền hưởng thụ, nhưng nếu dại dột sa chân vào trốn ăn chơi trụy lạc, sẽ phải trả một cái giá vô cùng đắt. Những nơi ăn chơi trác táng sẽ khiến con người ta dễ dàng đánh mất lý trí, làm hại đến sức khỏe và tinh thần, cuối cùng dẫn đến cảnh tán gia bại sản. Đến những nơi trăng hoa, ong bướm làm vợ chồng bất hòa, việc gia đình tan vỡ, vợ con ly tán là khó tránh nếu bạn không dừng lại kịp lúc. Khi có tiền con người ta dễ dàng sa ngã,
Vì vậy càng phải có trí tuệ và đủ bản lĩnh để vượt qua những cám dỗ mới giữ hạnh phúc gia đình, danh dự và sức khỏe của bản thân. Đức Phật có dạy về cách sử dụng tiền, đó là số tiền bạn kiếm được hãy chia làm 4 phần. Phần thứ nhất, dùng để tích lũy nguồn vốn để duy trì hoạt động công việc hiện tại. Phần thứ hai, sử dụng cho người thân của bạn, bởi họ là những người đã ở bên cạnh, hỗ trợ và giúp đỡ bạn. Phần thứ ba, sử dụng cho cá nhân bạn, để học tập, phát triển bản thân, hoặc thư giãn, tự thưởng cho bản thân bằng một chuyến du lịch hay một món đồ mà bạn yêu thích. Phần thứ tư, để giúp đỡ người khó khăn hơn bạn hoặc cúng dường tam bảo. Điều này giúp bạn tăng trưởng phước báo, xây dựng tâm từ trong bạn. Khi con người có nhiều phước báo thì làm việc gì cũng dễ thành và được mọi người yêu quý, tôn trọng. Khi biết cách sử dụng tiền, bạn sẽ tạo ra được giá trị to lớn, mang lại lợi ích cho bản thân và nhiều người, sẽ có cuộc sống hạnh phúc mà không bị lệ thuộc vào tiền. Cảm ơn bạn đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại.